Sau 5 vạn năm đằng đẵng lam bạt giữa vũ trụ bao la, cuối cùng La Phong cũng chạm tay vào cánh cửa sinh tử, chính thức đột phá lên cảnh giới bất hủ. Sức mạnh sau khi thăng cấp của hắn kinh khủng đến mức áp đảo cả vũ trụ tôn giả, khiến ngay cả người luôn trầm ổn như Hỗn Độn Thanh Chủ cũng phải sững sờ. Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi thành công ngưng tụ U Hải phân thân, La Phong đã cho phân thân U Hải tu luyện cửu kiếp bí điển. Trải qua thời gian đằng đẵng, gen sinh mạng của phân thân U Hải từ 300 lần đã phá vỡ mọi giới hạn, lần lượt vượt qua cấp mốc 900, 1800, 7200 và cuối cùng chạm đến con số truyền thuyết 10.081 lần. Lúc này, thân thể phân thân đạt chiều cao 9 vạn km. Ngay khi đạt đến sự hoàn mỹ vô khuyết, ý thức La Phong nhận được thiên phú bí pháp mới mang tên Vi Ngã Vũ Trụ. Đây là một năng lực đáng sợ, hắn có thể biến cơ thể thành một vũ trụ thu nhỏ, thậm chí tự bạo để tạo ra sức hủy diệt như một vụ nổ Big Bang thực thụ. Dĩ nhiên, cái giá phải trả là lượng thần lực khổng lồ, nhưng La Phong đã khôn khéo tận dụng thiên phú hóa hải để bù đắp tiêu hao này. Để nuôi dưỡng U Hải, La Phong không tiếc tiền của, điên cuồng thu mua tinh thể năng lượng để mở rộng thế giới nội thể. Kết quả là một thế giới bên trong rộng tới 1 vạn ức km ra đời. Đây là con số chưa từng có tiền lệ trong lịch sử kim giác cự thú. Sở hữu điều kiện hoàn hảo nhất lịch sử, La Phong tự tin bước vào bất hủ. Hắn dùng bản Nguyên Châu oanh kích vào Nguyên Hạch. Nhưng đời không như mơ, hiện thực đã giáng cho hắn một đòn đau điếng. Nguyên Hạch vì đã hấp thụ tinh hoa kim loại quá nhiều nên trở nên quá kiên cố, cứng đến mức đòn tấn công mạnh nhất của hắn cũng chỉ như gãi ngứa. Vết nứt vừa xuất hiện đã tự lành lại ngay lập tức. Không nản lòng, La Phong hiểu rằng chỉ có sáng tạo ra bí pháp mạnh hơn mới phá vỡ được gông cùm này. Hắn vùi đầu vào tu luyện trong vũ trụ giải lập dưới sự chỉ dẫn của Hỗn Độn Thành Chủ, nhưng càng nóng vội, thức thứ 3 của Vạn Tinh Bố Đạo Đồ càng bế tắc. Nhận ra tâm cảnh đang rối loạn, La Phong quyết định rời bỏ việc bế quan, bắt đầu hành trình lưu lạc vũ trụ suốt 50.000 năm. Hắn đi qua những hành tinh bạc, ngủ trong sao trung tử, thám hiểm hắc động. Tâm cảnh hắn dần thay đổi, từ kẻ chỉ biết sát phạt trở nên hòa hợp với vũ trụ. Bước ngoặt đến khi hắn chứng kiến một thiếu niên thái khắc tộc tên Mạt Nạp, dù yếu thế nhưng vẫn hiên ngang đối mặt với thần linh bất hủ U Thác Ngõa. Hình ảnh đó khơi dậy ký ức hào hùng thời đại địa cầu. Trong khoảnh khắc xúc động, La Phong xuất đao cứu người, đồng thời ngộ ra mảnh ghép cuối cùng của tuyệt học. Trở về Thiên Bảo Hà sau 8 vạn năm, La Phong đã hoàn thiện bộ tuyệt học Vạn Tinh Bố Đạo Đồ ở cấp độ đỉnh cao. Thức thứ nhất, kích điện bôn tinh, tinh quang như màn trời lụa. Thức thứ hai, bính như nhật tinh, cầu vồng như đao xé màn đêm. Thức thứ ba, tinh hỏa quán thiên, ngọc đá cùng tan. Hắn ngồi trong cung điện, điều động 16.000 viên tinh châu ngưng tụ thành thần thú, tung ra chiêu cuối cùng, tinh hỏa quán thiên, long trời lở đất như ngọc thạch vỡ nát. Phách ngăn nguyên hạch vỡ vụn. Ngay lập tức, hải dương quy luật kim của vũ trụ giáng lâm với uy thế chưa từng có, một dòng thác thần lực cuồn cuộn đổ xuống, biến bể máu 100 ức km từ năng lượng thế giới, chuyển hóa hoàn toàn thành thần lực bất hủ. Động tĩnh lớn đến mức Hỗn Độn Thành Chủ cũng phải kinh ngạc thốt lên, đã vượt qua cả uy áp do bước vào vũ trụ tôn giả rồi sao? Đến lúc này, La Phong ngạo nghễ tuyên bố, U Hải vô tận của ta xét về chất thì mạnh hơn thần lực vũ trụ tôn giả, xét về lượng thì hơn tỷ lần. Ngay sau khi đột phá, thay vì xây dựng thần quốc ngay, La Phong lại nổi hứng tò mò, muốn thử điều khiển tinh thần tháp. Dù thiêu đốt lượng thần lực khổng lồ, tháp cao 9 năm ánh sáng cũng chỉ khẽ rung chuyển như châu chấu đá xe, khiến hắn phải lắc đầu ngao ngán thốt lên, quá khó để khu động. Bài học này giúp La Phong thấm thía lời dạy của tọa sơn khách, chưa đến tôn giả, đừng mơ điều khiển tinh thần tháp. Rời tinh thần tháp, La Phong đi sâu vào lớp không gian kẽ hở, chọn một mảnh vỡ không gian khổng lồ đường kính 6,2 vạn ức km để dung hợp. Quá trình hoàn tất, một thần quốc hùng vĩ ra đời, với vô tận U Hải cuộn sóng trở thành nguồn sức mạnh vô tận. Trở về Lôi Đình Đảo, Hỗn Độn Thành Chủ phá lệ cho phép La Phong xây dựng cung điện trên sườn núi, khu vực đặc quyền của vũ trụ tôn giả. Điều này gây ra làn sóng bất mãn trong giới cường giả, Lôi Minh tôn giả công khai chỉ trích. Hắn dù sao chỉ là bất hủ, làm như vậy làm sao có thể khiến các vũ trụ tôn giả chúng ta tin phục được chứ? Giữa tâm bão dư luận, tại quảng trường Tổ Thần Giáo, Phệ Kính Vương, sinh mạng đặc thù có chiến lược ngang ngửa tôn giả cũng xuất hiện và công khai hướng về phía La Phong khiêu khích trước hàng vạn người. Ngươi chiến đấu sinh tử với ta, Đao Hà Vương, ngươi có dám không? Không cần tìm lý do, chỉ cần nói cho ta biết, ngươi có dám không? Không khí trên quảng trường căng thẳng tột độ, hàng ngàn vạn người nhận truyền thừa nín thở chờ đợi. Cự tuyệt đồng nghĩa với việc thanh danh bị hủy hoại, nhưng chấp nhận chiến đấu với một sinh mạng đặc thù có gen sinh mạng 2000 lần, chẳng khác nào tự sát. Dưới ánh mắt của vạn người, La Phong đột ngột đứng dậy, ánh mắt sắc lạnh quét qua toàn trường, dõng dạc đáp trả bằng một câu nói chấn động vũ trụ. Ngươi đã tự mình muốn đi gặp Diêm Vương, ta sao lại không để cho ngươi cơ hội? Kịch chiến cung cấp, La Phong ta tuyệt đối không bao giờ cự tuyệt. Câu trả lời ngạo nghễ khiến cả quảng trường bùng nổ, Trục Trùng Vương và Tử Vũ tôn giả đứng ra quan sát cũng phải lắc đầu cho rằng La Phong quá ngông cuồng. Nghe vậy, Phệ Kính Vương cười lớn đầy khoái trá, hẹn giờ và địa điểm quyết chiến. Tin tức về cuộc sinh tử chiến giữa hai quái vật cấp bất hủ lập tức lan truyền khắp các tộc quần vũ trụ như một cơn bão, hứa hẹn một trận chiến kinh thiên động địa để chứng minh thực lực thực sự của Đao Hà Vương. Liệu rằng một La Phong vừa mới bước chân vào cảnh giới bất hủ với vô tận U Hải và bộ tuyệt học vừa ngộ ra có thể khuất phục được một sinh mạng đặc thù đầy ngạo mạn như Phệ Kính Vương hay không? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.